Tôi xin đọc bài thơ Chẳng Đầy. Cuộc tình xưa liệu em còn nhớ, sao ngất ngây nhưng vẫn chưa đầy. Đã đành thế em rụt rè e sợ, chỉ cho anh từng ấy chẳng đầy. Từng đó bỏ làm anh dẫu thêm cuồng nhiệt, cũng đành thôi cho đến tận bây giờ. Cuộc tình xưa lẽ nào em không nhớ, những lời tình chẳng thể có trong mơ. Rồi những ái ân chiều chuộng không lời, ai dám trách một người tình mê đắm lả lơi. Chỉ riêng anh trách mãi trách nhiều, dù ái ân này đan những sợi nắng chiều. Kéo màn đêm buông xuống để ấp ủ yêu đương, trong ánh nến bập bùng lan tỏa, sáng lung linh thiên tạo một tòa, lộng lẫy quá và thiên nhiên quá. Tiếc thay anh chỉ được ghé hờ. Cuộc tình xưa đấy mà em vẫn nhớ, ồ thế ư, em cũng tiếc chẳng đầy.